Không những họ có bao nhiêu tiền họ đổ vào đấy, họ lại còn vay ngân hàng để họ mua tiếp vào đây. Và khựng một phát đến hết quý 1 của 2011 là nó đóng băng luôn. Sau một hồi, sau một thời gian là không có tiền trả ngân hàng, thì ngân hàng nó bắt, nó phát mãi. Và có một cái lưu ý này nữa này. Nói chung là quản trị cái này nó sẽ có một cái tỷ lệ này. Đây là tài sản này, nó sẽ bằng là bất động sản này cộng với cổ phiếu này cộng với tiền mặt này. Tất nhiên nó có một vài cái loại tài sản khác thì mình không đưa vào đây, nhưng mà hiện nay mình đang đầu tư ở trên 3 cái tài sản tăng trưởng, thì chúng ta tập trung vào 3 thằng này. Thì với cái tỷ trọng như thằng này, đấy, tiền mặt hoặc là tương đương nhé, tiền mặt hoặc là tương đương tiền. Ở trong báo cáo tài chính nó có ghi là cái món là tiền hoặc là tương đương tiền, đúng không nhỉ? Gọi là tiền hoặc tương đương tiền là những thứ mà nó có thể chuyển đổi sang tiền trong phút mốt, thì nó gọi là tương đương tiền. Ví dụ như là vàng, như kim cương này, chuyển một phát ra tiền mặt được ngay. Đấy, thì những cái tài sản đấy là tài sản tiền và tương đương tiền là như vậy. Thì cái này, cái phân bổ này là ít nhất là cái này là 40% trong đống này. Trong thằng cổ phiếu thằng này cũng 40% trong đống này. Còn lại cái thằng này là liên quan đến 20% trong đống này. Thì thằng này cũng là phân khúc là làm 3, 1, 2, 3. Đấy, thằng này là tỷ trọng là cũng là 20, 60, 20. Thằng này cũng 3, 20, 60 và 20. Được chưa? Còn thằng này là gì? Là tiền hoặc tương đương tiền thì nó là gì? Một là Việt Nam đồng, chắc chắn là phải có rồi này. Cần phải có một cái lượng tích trữ tiền mặt nhất định là Việt Nam đồng. Cái thứ hai là ngoại tệ này. Cái thứ ba là vàng miếng này. Nó có 3 thứ đấy thôi. 3 thằng này là tiền và tương đương tiền. Cảm ơn bạn đang theo dõi kênh YouTube của Phạm Thành Biên. Nếu như bạn thấy những cái giá trị hay, bạn có thể chia sẻ giúp tôi video này đến cho bạn của bạn. Xin cảm ơn bạn. Thì cái 3 cái thằng này tùy mọi người, chia làm 3 cũng được. Được không? 1 30 30 30 cũng được, chia làm 3 cũng được. Thì 3 cái này là nó chỉ chiếm tỷ trọng 20% thôi. Cái này là chính là gì? Mặc dù là mình để 20% này chính là liên quan đến cái quỹ số 1 đấy. Liên quan đến quỹ số 1 là cái quỹ an ninh, cái bể đầu tiên đấy. Cho nên là gì? Khi mà chúng ta có thu nhập càng cao thì cái phần trăm này, cái số này nó càng lớn, gọi là cách đảm bảo an ninh cuộc sống nó càng tốt. Khi mà chúng ta thu nhập bé thì cái bể này nó bé, còn khi mà thu nhập lớn thì cái này, cái bể này nó càng lớn, và làm cho cái chất lượng cuộc sống của chúng ta càng ngày càng tốt. Đấy, thì 3 thằng này nó sẽ nằm ở trong 3 cái mục này, được chưa? Và 3 thằng này là 3 thằng này là không được tiêu, và chúng ta chỉ là gì? Nó sẽ đưa dần vào đây. Cái thằng này chỉ lớn lên theo năm tháng thôi, bởi vì đây là quỹ đầu tư mà. Cái này được gọi là tài sản mà, tài sản là quỹ đầu tư, được chưa? Cho nên là có những người năm xưa, năm 2010 ấy, toàn bộ tài sản của họ năm đấy họ nằm ở mỗi ở đây rồi, nằm mỗi đây. Trong mỗi cái này thì họ lại không phân tách ra thành như này, 20 60 20 này. Lúc đấy là năm 2010 ấy, mọi người còn nhớ là cực kỳ sốt đất bất động sản phía Tây, đúng không? Trục tuyến Hà Nội Ba Vì, đúng không? Hồ Tây Ba Vì, đúng không? Và làm cho những anh ấy là anh ấy đổ tất tần tật tổng tài sản 100% tài sản vào cái trục phía Tây ấy. 100% luôn là bất động sản luôn. Đấy. Không những họ có bao nhiêu tiền họ đổ vào đấy, họ lại còn vay ngân hàng để họ mua tiếp vào đây. Và khựng một phát đến hết quý 1 của 2011 là nó đóng băng luôn. Thế vậy là đất thì không bán được, mà đã chót mua là từng đấy tiền rồi, mấy tỷ rồi, chả nhẽ lại bán 80%, thì không đành lòng, không dám bán. Thế là gì? Sau một hồi, sau một thời gian là không có tiền trả ngân hàng, thì ngân hàng nó xiết nợ, nó bắt, nó phát mãi. Thế vậy là rủi ro đầu tiên là không nắm được cái quỹ phân bổ danh mục như thế này. Và cái rủi ro thứ hai là có bao nhiêu tiền đổ vào bất động sản ông lại không quản trị như này. Nếu như mà lúc đấy là 20% là nằm ở trong bất động sản thanh khoản cao, 20% này nằm trong bất động sản là bất động sản nhà phố, thì vẫn bán được ngay. Thậm chí là giá nó vẫn thế, nó không hề mất giá. Được chưa? Nhưng mà khổ nỗi là tất cả ông ấy đổ vào tất cả là bất động sản rủi ro. Bởi vì lúc đấy là nó mới có tin đồn quy hoạch phía Tây thôi. Ngày xưa nó làm gì có quy hoạch như nét như bây giờ. Gọi là tin đồn có trục Hồ Tây Ba Vì, tin đồn là bộ máy hành chính là dịch chuyển đến Ba Vì. Thế toàn bộ là tin đồn, tất cả tin đồn thì nó nằm hết ở đây rồi. Nó nằm hết ở cái đoạn rủi ro rồi. Và đến lúc đấy khựng một phát thế là thôi toi, thế là sạp luôn đoạn này. Mặc dù trước đấy là cái lượng tiền mặt của ông đấy là cũng đã khoảng 10 mấy tỷ, nhưng mà ông ấy lại bắt đầu dùng đòn bẩy công suất lớn, bởi vì cái năm xưa là vay ngân hàng là không cần chứng minh thu nhập, mà chỉ cần có tài sản đảm bảo là vay được luôn. Sao cả nhà hiểu không ạ? Đấy, cho nên là mình quản trị là mình phải phân bổ này, dù vốn bé hay vốn lớn đều phải phân bổ như thế này. Đừng nói rằng là em chỉ có một xíu tiền thôi em phân bổ nào. Cái cách phân bổ này là cái cách chia tiền, mà cách chia tiền này mà không biết chia từ vốn bé thì đến vốn lớn, chúng ta sẽ chắc chắn làm sai. Chưa có kỹ năng về tập xe đạp, lái xe đạp thì đến lúc nhảy lên lái xe máy là chúng ta không có những kỹ năng nền trước đấy. Đấy, cho nên là khi mà con mình học lớp 7 lớp 8 là kiểu gì được kiểu phải mua cho nó cái xe đạp để cho nó tự đi.
tự nó trải nghiệm, tự nó cảm nhận đường phố, tự nó cảm nhận, luyện kỹ năng, luyện tránh xe ô tô, tránh xe nọ, tránh xe kia. Nó phải có kỹ năng nền đấy. Thì khi nó đi xe máy nó sẽ đi tốt hơn, an toàn hơn. Và tương tự khi nó đi ô tô nó cũng sẽ an toàn hơn nữa. Thì ở cấp độ bé chúng ta phải phân bổ nó ra như này đi. Được chưa nào? Phân bổ như này. Cho nên là khi mà nhìn ra như này nhá, này nguyên tắc này. Vì chỗ này nó là tiền mặt và tiền tương đương, bởi vì nó là tiền, chứ không phải nó ở đất, nó không phải cổ phiếu. Cho nên là chúng ta là con người, chúng ta sẽ rất dễ bị bẫy như sau. Vì cái này nó là tiền để trong két, đúng không nhỉ? Đấy, tiền mặt này, ngoại tệ thì cũng vứt ở két, hoặc là có thể ngoại tệ mình để ở tài khoản đô, ở tài khoản đô của mình ấy. Đấy. Mọi người nên nhớ là mọi người nên mở một cái tài khoản đô hoặc là tài khoản euro. Và cái phần lợi nhuận của quốc tế là thay vì mình rút thẳng về Việt Nam đồng, thì mình rút về tài khoản đô. Và cái thứ hai là cái thằng này cũng thế, là vàng miếng bán phát ra thành tiền mặt luôn. Và cái này chúng ta rất dễ bị tình cảm chi phối này. Giả sử có ai đấy, anh em thân quen trong nhà có việc gì đấy và có thể cấp bách, đúng không nào? Và người ta bảo là cho em vay XYZ đồng. Và lúc đấy mình nhìn thấy bản chất là trong tay mình đang có từng này. Nhưng cả 20% này nó không phải là để cho mình tiêu, mà cái này là ngân sách để đảm bảo cho an ninh cuộc sống của chính mình. Và rất dễ bị lay động, và chúng ta sẽ bê cái cục 20% này cho họ vay. Và đến lúc mà cho họ vay, đến một lúc nào đấy họ bảo hứa 1 tuần sau họ trả, 1 tháng sau họ trả, đến lúc cả 5 năm sau họ không trả, thế thôi rồi, chỗ này toang rồi. Nào cả nhà hiểu thế này không ạ? Cho nên là cái này mình không được tiêu. Cái này để ở đây để nếu như có vấn đề gì nó quá lớn xảy ra, như kiểu Covid vừa rồi ấy, thì mới được kích hoạt cái quỹ dự phòng này. Nào cả nhà hiểu thế này chứ? Và cái quỹ này, tổng quỹ này tối thiểu phải giúp cho gia đình mình sống sót được qua 12 tháng. Bởi vì trong 12 tháng đấy chúng ta sẽ có những cách chúng ta xoay chuyển được tình hình, sẽ có thu nhập, đúng không ạ? Bằng cách này thì chúng ta mới ok được. Chứ không bình thường là mọi thứ nó tốt, mọi thứ nó ngon lắm, bình thường lắm. Tức là bảo là thôi cái này chắc là chả sao đâu, dùng cái này. Dùng phát xong thì đùng phát tháng 3 là 2020 bị Covid. Đấy, và như thế là toi, được chưa? Đấy, chúng ta phải phân bổ danh mục của chúng ta nó phải nằm như thế này. Chứ nếu mà tập trung hết vào cái này cũng hỏng, mà tập trung hết vào cái này cũng không được. Cái này là chúng ta tập trung đầu tư dài hạn, và khi cái tiền về từ hoạt động kinh doanh, hoạt động lương, hoặc là từ hoạt động đầu tư ở quốc tế về, chúng ta lại đổ vào theo tỷ lệ này. Được chưa? Lại đổ vào theo tỷ lệ này. Thế thôi. Cách đây 2-3 năm trước, tôi lấy ví dụ nhá, 2-3 năm trước là cái quỹ này giả sử nó là 1,2 tỷ. 1,2 tỷ, một lượng tiền mặt nhất định là sổ tiết kiệm, một lượng là ngoại tệ ở có thể là tài khoản đô hoặc là tiền mặt để kép, một lượng còn lại là có thể là mua vàng miếng. Và hầu hết cái vàng miếng 3 năm trước đến bây giờ nó đã rất lãi rồi. Bản chất là tiền mặt hoặc tương đương, nhưng nó vẫn tăng giá trị theo thời gian. Nào cả nhà hiểu thế này không? Nó vẫn tăng theo giá trị theo thời gian ở cái khúc vàng miếng, có thể là khúc ngoại tệ. Ví dụ như đồng yên bây giờ đang rất thấp. Đấy, tôi lấy là ví dụ nhé. Mình vẫn tích trữ ở dạng tiền nhá, nhưng đồng yên rất thấp thì mình lại mua yên, đúng không nào? Cho nên là khi mình học về tài chính, học về phân tích đồ thị này là có những thứ không phải để mình trading trên cái mã đấy anh em ạ. Và mình nhìn vào đây, hoán đổi ở đây này, nó vẫn là tiền mặt, nhưng lúc này nó là đô, lúc này nó là yên, hoặc lúc này nó là euro. Anh em hiểu chứ? Chúc mừng bạn đã xem hết video của Phạm Thành Biên. Ngay bây giờ bấm vào nút đăng ký, bấm vào nút chuông để nhận được tất cả các bài phân tích, tất cả những cái video kế tiếp của Phạm Thành Biên từ trên kênh này. Ngay bây giờ bấm ngay.